Giới thiệu với anh em ngành nhôm kính. Hôm nay kho máy nhôm chúng tôi sẽ xin giới thiệu với dòng máy các bạn là máy Smart Machine, một dòng máy cắt hai đầu 08 thế hệ mới với màu sắc cực kỳ đẹp và hệ thống lắp chụp cải tiến. Con này phải sửa. Nó có những thiết bị nó để lâu quá. Đây cho xíu để mỏi.